Cái đầu lâu này cho bạn cảm giác như thế nào? Bạn cảm thấy nó đáng sợ hay là quen thuộc? Vì sao xương hộp sọ của con người lại trở thành biểu tượng của cái chết? Và cái chết thì rốt cuộc có ý nghĩa là gì? Mình là Tường và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về biểu tượng của một trong những bí ẩn lớn nhất của con người, đó là cái chết. Biểu tượng đầu lâu cơ bản là hình ảnh của hộp sọ con người, là phần xương còn sót lại sau cùng của một người đã chết sau khi da và thịt đã thối rữa. Các nghiên cứu khoa học đã phát hiện ra rằng trong não bộ con người có một khu vực đặc biệt nhạy cảm để nhận ra những hình ảnh trông giống như khuôn mặt. Chính vì thế mà xương hộp sọ là hình ảnh dễ nhận biết hơn bất cứ bộ phận nào khác trên cơ thể con người. Hơn nữa, hai hốc mắt to, đen và sâu hoắm của hình đầu lâu có thể tạo ra một sự lôi cuốn thị giác mạnh mẽ và gây ra trạng thái thôi miên vào một khoảng không gian vô định. Phần hàm dưới còn lộ ra những chiếc răng, tạo ra hình ảnh một gương mặt đang cười nham nhở, mang đến một cảm giác bất an và ghê sợ. Chính vì thế mà trong nhiều nền văn hóa trên thế giới, cái đầu lâu thường bị gắn với ý nghĩa của cái chết hoặc những thế lực ma quái. Ở phương Đông, hình tượng đầu lâu thường xuất hiện cùng những vị thần mang tính cách dữ tợn như nữ thần Kali trong Hindu giáo hay Diêm vương Yama trong Phật giáo Mật tông. Còn trong nghệ thuật Kitô giáo, các nghệ sĩ thường vẽ một hình đầu lâu ở dưới chân cây thánh giá tại đồi Golgotha, tượng trưng cho cái hộp sọ của Adam, người đàn ông đầu tiên được Thiên Chúa tạo ra, mà sau khi ông chết đã được chôn cất tại ngọn đồi này. Đây cũng chính là nơi mà Chúa Jesus đã chết trên cây thập tự. Nhưng xuất hiện phổ biến nhất có lẽ là chiếc đầu lâu gắn liền với tử thần Grim Reaper trong văn hóa phương Tây. Ông là vị thần sẽ đến khi con người chết đi và thu thập linh hồn tội nghiệp ấy bằng chiếc lưỡi hái của mình. Hình tượng tử thần Grim Reaper xuất hiện trong thời Trung Cổ, được miêu tả là một bộ xương tượng trưng cho thân xác đã thối rữa của người chết, vác theo một cây lưỡi hái vốn là công cụ thu hoạch mùa màng của những người nông dân, cùng chiếc áo choàng đen xì chính là trang phục của những mục sư làm dịch vụ tang lễ thời bấy giờ. Thời kỳ Trung Cổ tại châu Âu còn được gọi là thời kỳ tăm tối hay đêm trường Trung Cổ, với 3 sự kiện lịch sử khủng khiếp đã xảy ra với nhân loại là nạn đói lớn năm 1315, cuộc chiến tranh trăm năm giữa Pháp và Anh bắt đầu từ năm 1337 và đặc biệt là bệnh dịch hạch hay còn gọi là cái chết đen bùng nổ vào năm 1347. Hơn một nửa dân số châu Âu đã tử vong, những người còn sống thì nghĩ rằng ngày tận thế đã đến và cái chết là một hình ảnh ám ảnh thường trực hàng ngày. Chính trong những năm tháng tuyệt vọng đó, con người ta đã dần nhân cách hóa cái chết thành hình tượng một vị tử thần vô cùng đáng sợ, chết chóc nhưng cũng luôn bao dung, chào đón mọi con người bất kể giai tầng về với thế giới bên kia. Trong thời kỳ này, biểu tượng đầu lâu thường xuất hiện cùng dòng chữ Latin Memento Mori, nghĩa là hãy nhớ rằng ngươi sẽ phải chết, như một lời nhắc nhở về tính chất không thể tránh khỏi của cái chết, về sự vô thường của đời người và thường được khắc trên các ngôi mộ người chết. Thông điệp này còn xuất hiện trong một bài thơ tiếng Anh cổ tên là The Three Living and the Three Dead, 3 người sống và 3 kẻ chết. Bài thơ này kể về 3 vị vua trong một lần đi săn đã lạc vào rừng sâu và chạm trán với 3 xác chết trong bộ dạng của những bộ xương khô. 3 xác chết này chính là tổ tiên của 3 nhà vua đã xuất hiện để cảnh báo với họ rằng đời sống chỉ là phù du, rằng cái chết là điều tất yếu và rằng hãy sống đúng đắn trước khi quá muộn. Những bức họa được gọi là vũ điệu tử thần, trong tiếng Pháp là Danse Macabre, cũng rất phổ biến trong thời Trung Cổ. Chúng miêu tả khung cảnh thần chết Grim Reaper tập hợp các nhân vật từ mọi tầng lớp trong xã hội cùng khiêu vũ với nhau trong một ngôi mộ. Trong đó có cả nhà vua, nhà sư, giáo hoàng, các chàng trai, cô gái, người già lẫn trẻ em, với ý nghĩa rằng tất cả đều sẽ bình đẳng trước cái chết. Cũng mang ý nghĩa của tử thần, biểu tượng đầu lâu cùng 2 khúc xương chéo đã xuất hiện trên lá cờ của những tên hải tặc người Anh trong thế kỷ thứ 17 và 18, thời đại hoàng kim của hải tặc.
Lá cờ này trong tiếng Anh có tên là Jolly Roger, bắt nguồn từ Jolly Rouge trong tiếng Pháp, có nghĩa là màu đỏ thắm mỹ lệ. Vì tiền thân của nó là một lá cờ màu đỏ tượng trưng cho máu và sự tàn nhẫn. Jolly Roger được những tên cướp biển giơ lên một cách bất ngờ trước khi đột kích một con tàu khác nhằm gửi đi thông điệp rằng một là đầu hàng ngay lập tức, hai là tất cả sẽ phải chết. Nhưng nếu như con tàu ngoan cố kia vẫn không chịu đầu hàng thì một lá cờ màu đỏ sẽ được bọn cướp biển treo lên, có nghĩa là bọn chúng đã hết kiên nhẫn và một cuộc thảm sát đẫm máu sắp sửa diễn ra. Một sự kiện nổi tiếng đã diễn ra vào tháng 6 năm 1720 khi chiếc tàu của tên trùm hải tặc Bartholomew Roberts tiến vào cảng Trepassey thuộc tỉnh Newfoundland của Canada cùng với lá cờ Jolly Roger bay phấp phới. Thủy thủ đoàn của tất cả 22 chiếc tàu đang neo đậu trong cảng, ngay khi vừa trông thấy biểu tượng khủng khiếp này từ xa, đã thực sự kinh hãi. Tất cả bọn họ đã bỏ mặt tàu của mình và trốn chạy hỗn loạn. Biểu tượng đầu lâu xương chéo còn thường được kết hợp cùng hình ảnh máu đổ hoặc chiếc đồng hồ cát, tượng trưng cho thời gian đang cạn dần đối với những con mồi của bọn cướp biển. Nhưng nó cũng mang một ý nghĩa khác là nhắc nhở những tên hải tặc về số phận khắc nghiệt của chúng, về những chuyến hải trình bất tận và có thể trở thành con mồi của tử thần bất cứ lúc nào. Trong thời kỳ này, hành vi sở hữu hay sử dụng một lá cờ Jolly Roger hoàn toàn có thể khiến một người bị kết tội là hải tặc và bị treo cổ. Thế nhưng, trong thời kỳ Thế chiến thứ nhất, những hạm đội tàu ngầm của Anh đã bị so sánh với những tên cướp biển do lối tấn công lén lút chớp nhoáng của họ. Vì vậy mà lực lượng tàu ngầm Hải quân Hoàng gia Anh đã sử dụng luôn lá cờ Jolly Roger nổi tiếng để làm biểu tượng cho đơn vị của mình. Ngày nay, biểu tượng đầu lâu đã mất đi ý nghĩa ghê rợn ban đầu của nó và trở thành một hình ảnh vô cùng phổ biến trong văn hóa đại chúng cũng như trong cuộc sống thường nhật của con người. Nó là một hình ảnh trang trí quen thuộc trên đồ trang sức, quần áo và rất nhiều các vật dụng khác nhau. Trong nghệ thuật, Vanitas là chủ đề thể hiện sự ngắn ngủi của cuộc đời, sự phù phiếm của vật chất và bản chất không thể tránh khỏi của cái chết. Các nghệ sĩ theo chủ đề này thường đặt những biểu tượng của sự giàu có bên cạnh những biểu tượng của cái chết. Phổ biến nhất là cái đầu lâu nhằm nhắn nhủ thông điệp rằng dù là sang hay hèn, ai rồi thì cũng phải chết. Kể từ thế kỷ 19, hình đầu lâu xương chéo đã được dùng để cảnh báo những mối nguy hiểm có thể gây chết người như hóa chất độc hại hoặc dòng điện cao thế. Trong khi những loại vi khuẩn, virus thì được cảnh báo bằng những biểu tượng nguy hiểm sinh học. Tại Mỹ, hình xăm đầu lâu trên cánh tay được cho là có sức mạnh, giúp những kẻ biker ngoài phòng pháp luật đánh lừa được thân chết và tránh khỏi mọi tai nạn trên đường đua. Đầu lâu còn là biểu tượng chính trong lễ hội nổi tiếng Dia de los Muertos, ngày của người chết tại Mexico. Trong ngày này, người ta thường đeo mặt nạ, hóa trang và làm những viên kẹo hình đầu lâu tượng trưng cho cái chết và sự tái sinh. Người Mexico tin rằng linh hồn người chết sau khi lìa khỏi thân xác sẽ đến trú ngụ ở một không gian vĩnh hằng và sẽ về thăm người thân trong ngày lễ này. Với niềm tin này mà người ta dễ chấp nhận cái chết hơn như là một điều hiển nhiên trong vòng đời. Như vậy có thể nói, cái chết từ một khái niệm mơ hồ, trừu tượng đã được con người biểu tượng hóa thành hình ảnh cái đầu lâu. Nhờ vậy mà cái chết đã dần trở thành một phần hiển nhiên, quen thuộc và không thể thiếu trong cuộc sống con người. Cũng nhờ có cái chết mà người ta mới hiểu ý nghĩa của cuộc sống. Bạn hãy nghĩ kỹ về điều này nhé. Nhờ có cái chết mà người ta mới hiểu được ý nghĩa của cuộc sống. Mình hy vọng bạn đã hiểu thêm một chút về thế giới tâm linh của huyền thoại, ma thuật và tôn giáo trong cuộc sống thường nhật của chúng ta. Vâng, và hãy cho tụi mình biết bạn muốn tìm hiểu về biểu tượng ma thuật nào tiếp theo dưới phần comment. Và hãy tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nha. Mình là Tường. Mình là Sang. Rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.